Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Đêm khuya, nhóm chủ sở hữu bất ngờ bật lên một tin nhắn 501. Xin hỏi, ống nước trong nhà mọi người dạo này có bình thường không? Đi kèm với một hình ảnh HD của đáy ống nước. Không đến 2 phút, hình ảnh đã bị rút lại. Gần như cùng lúc, tôi đã nhận được cuộc trò chuyện riêng tư của 402. Bạn có cảm thấy, gần đây mùi nước máy lại bắt đầu không ổn? Khi mở hình ảnh đó, tôi đang khóa cửa kính ở ban công, nhớ đến lời nhắc nhở của cảnh sát trên Weibo vào buổi chiều. Tay tôi run rẩy không cẩn thận bị cửa kẹp mạnh một chút. Chậu rửa mặt, đường ống xoắn ốc màu trắng kết nối với mặt đất. Có một vết nước màu đỏ sẫm ở phía dưới và có xu hướng lan rộng. Ban đầu nhóm chủ nhân yên tĩnh lập tức nổ tung nồi. Chắc là các bạn học đều biết. Dễ vứt xác. Sao màu này nhìn giống máu vậy? Sợ chết người. 202 các bạn có muốn mở lớn như vậy không? Trước 501 không phải là đi du lịch sao? Hơn nửa tháng không mở vòi nước, ống nước trong khu phố này bị rỉ sét. Tôi hơi lạ, ngoại trừ 601 của nhóm mới, luôn sôi nổi thích nói chuyện phiếm 402. Ngoài ra còn có âm thanh của 501, 502. Trong khi mọi người đang thảo luận sôi nổi, 501 đã hủy hình ảnh. 101 trong nhóm gọi hắn vài tiếng cũng không có phản hồi. Bầu không khí đột nhiên có chút ngưng trọng. 102 đừng im lặng. Chuyện gì vậy? 202 nghe nói có một tên tội phạm bị truy nã chạy trốn đến chỗ chúng ta. Không thể có chuyện gì xảy ra chứ? Nhìn thấy tin này tôi giật mình, đứng dậy lại sờ khóa cửa ban công một lần nữa, khóa xác nhận khóa ngược xong rồi kéo rèm che sáng lên. Đeo tai nghe vào, khoảng nửa giờ sau, 501 đã gửi 2 tin nhắn trong nhóm. Xin lỗi mọi người, chồng tôi nhét tất vào tủ, ống nước thấm nước. Vừa rơi ra, trái tim lại được đặt xuống. Gần như cùng lúc, tôi nhận được 402. Bạn có cảm thấy, gần đây mùi nước máy lại bắt đầu có gì đó không ổn? Tôi thường uống nước khoáng. Nước máy thường được dùng để tắm và giặt quần áo. Tôi thực sự không nhận thấy có gì sai. Nhưng nhận được tin nhắn này, tôi vào bếp lấy một cốc nước. Thử một miếng nhỏ, mùi rỉ sét nồng nặc sẽ lan ra trong miệng. Có mùi như ai đó đá vào miệng tôi, như một miếng cá sống thối rữa. Nước máy không phải đều như vậy sao? Một mùi tanh, lần trước không phải cũng vậy sao? Dọn dẹp một chút là được rồi. Tôi cắn một miếng, trả lời 402 một tuần trước. 402 cũng đã nói một lần về vấn đề mùi nước máy. Lúc đó tôi và 502 đều không có ở nhà. Đúng lúc 101 giờ chưa về nhà lấy đồ, hắn liền kéo 101 đến bể nước trên tầng cao nhất chờ tôi trở về. Hóa ra họ chỉ nói công ty cấp nước đã xử lý xong, bể nước bị hư hỏng, dẫn đến máy rỉ sét đầy đường ống. Tôi không hỏi nữa, thực ra lần trước hoàn toàn không phải là rỉ sét. 402 là một quyết tâm rất lớn, gửi một loạt tin nhắn. Lần trước không biết là ai, tôi đã nuôi hơn 50 con cá trong bể nước, đủ để có 2 con cá da trơn thô, ít hơn một nửa có thể chết vì thiếu oxy. Tòa nhà của chúng tôi cũng không có camera giám sát. 101 sợ làm các bạn sợ thì không để tôi nói. Nói xong lại gửi thêm vài hình ảnh nữa. Trong ảnh, những đàn cá đông đúc chen chúc trong bể nước nhỏ, có mấy cái bụng bị nứt nẻ, bụng cá trắng như tuyết bật ra màu đỏ mềm mại mảnh mai. Tôi nhớ ra tôi vừa nhấp một ngụm nhỏ, nước giữa mép hồ bơi đến gần đó. Chắc là mùi lần trước vẫn chưa tiêu tan hoàn toàn. Đến mười mấy lần, cuối cùng tôi cũng rảnh tay trả lời 402. Cho dù là lần trước mùi vị có sót lại đi, nhưng tất bị nhét vào tủ và bị rò rỉ nước, cũng nên để lại theo ống nước. Trong hình ảnh 501 gửi được phân biệt là phun hướng tâm. Loại đường ống này, cái lỗ trên tủ cũng không hoàn toàn vừa vặn, có một phần ống nước còn lại. Một phần khác nổi lên từ khe hở và treo trên tủ. Giọt nhỏ giọt sẽ tạo thành dấu vết giống như phun nước. Tôi thầm phụ thuộc vào tên cướp một chút. 402 tuổi còn trẻ không có kinh nghiệm sống. 402 lại nói, biểu đồ trong nhóm, tất đen bên phải, không thể rơi ra màu không đồng đều này. Đây rõ ràng là dấu vết của quá trình oxy hóa máu. 402 nói chắc chắn, làm tôi phát điên lên. Tôi không có lý do gì để không tin vào phán đoán của 402, bởi vì 402 là y tá ở phòng thí nghiệm của bệnh viện 3A, mỗi ngày tiếp xúc nhiều nhất chính là máu. Ngay sau đó, 402 hỏi một câu trong nhóm mua hàng đã ở lâu như vậy, có ai trong số các bạn đã từng gặp người chồng 501 chưa? Trong nhóm mua hàng chỉ có tôi 101, 402 và 502. Khu phố này là một khu phố cổ. Nói là khu phố, thực ra chỉ có 3 tòa nhà hình ống cách nhau rất xa. Số một tòa nhà trong cùng, tổng cộng 6 tầng, 1 tầng 2 hộ, cách âm không tốt, không có thang máy, nhưng hơn ở giao thông thuận tiện, tiền thuê nhà cũng không cao. Tôi chuyển đến đây 2 tháng trước, nghe nam sinh viên đại học 101 nói, tòa nhà này có thể sớm bị phá hủy. Những người thuê nhà ban đầu đều đi gần hết rồi. Cộng với tôi tổng cộng 7 hộ gia đình, bây giờ tính cả 601 mới chuyển đến cũng chỉ có 8 hộ, ngoại trừ 402, tất cả đều là đủ. 102 là một người mẹ đi cùng, con gái học trung học gần đó, 2 người chỉ có không nghỉ lễ. 202 mặc dù cũng thuê hết rồi, nhưng người thuê nhà 202 chủ yếu coi đây là không quan tâm, thỉnh thoảng mới đến một chuyến. 502 là một huấn luyện viên thể hình, một thân thị, thoạt nhìn mặt hơi hung dữ, thật ra đối xử với người khác nhiệt tình. 601 sống một phụ nữ trẻ mang thai và chồng, bình thường rất ít khi gặp chúng tôi. Phụ nữ mang thai gầy cao, nói chuyện nhẹ nhàng, chắc là sợ ảnh hưởng đến thai nhi. Tình cờ gặp mấy lần, cô ấy đều đeo khẩu trang. Điều duy nhất khiến tôi ấn tượng là
là mùi nước hoa nồng nặc trên người. Xem câu hỏi của 402. 101 trả lời tin nhắn trước. Bạn thật sự đừng nói, khi 401 vừa đến, không phải là lễ hội đèn lồng sao? Nhóm chủ sở hữu cũng là cuộc tụ họp lớn đầu tiên, lúc đó cũng không nghe 501 nói có chồng sao? Xem tôi nói đi, 402 lại tắc 502, bạn sống đối diện. Bạn đã gặp chồng của 501 chưa? Không đợi 502 trả lời, tôi là người đầu tiên đánh ra một dòng chữ. Tôi thực sự đã nghe thấy tiếng động ở nhà 501. 101 quan tâm hỏi động tĩnh gì? Giữa đàn ông và phụ nữ ngoại trừ cãi nhau, bạn nói còn có thể có động tĩnh gì nữa? Tôi và Võ Lâm cãi nhau cũng là vì cái này. Tôi bực bội nói thêm. Tôi sống ngay dưới, cứ 3 đến 5 phút là có thể nghe thấy tiếng cày sâu trên lầu. Và nửa đêm, có một âm thanh mệt mỏi, nhưng chất lượng giấc ngủ của tôi rất kém. Một chút động tĩnh sẽ tỉnh lại. Theo thời gian tôi có chút không chịu nổi. Lên lầu tìm một chỗ ngồi, 501 lúc đó không vui lắm. Dẫn đến khi xây dựng nhóm mua hàng sau này, tôi cố ý tránh rồi. Hóa ra bạn và 501 sau này gặp nhau cũng không cho hỏi. Là vì cái này, 101 bất ngờ nhận ra, nhưng cho dù buổi tối có động tĩnh, cũng không nhất định là chồng. Có lẽ là với người đàn ông hoang dã nào. 402 dường như là cảm thấy dùng từ không thích hợp, vừa gửi đi rồi lại rút lại. Tôi biết, trước 402 và 501 vì khi vứt rác, đánh chúng tôi đi, mệt mỏi leo cầu thang, luôn thích để rác ở hành lang. Sáng mai lại xách xuống, mùa đông vẫn ổn, bây giờ là mùa xuân rồi, cả hành lang thoảng khí, rồi bay loạn, làm cho bạn sạch sẽ 402 rất là sụp đổ. 402 lại gửi tin nhắn, lần đầu tiên bể nước bị hỏng, anh ấy vừa đi du lịch rồi, người duy nhất trong cả tòa nhà không uống nước là anh ta. Sao lại trùng hợp như vậy? 402 đặt cược vào phẩm giá của nghề, vũng nước đó chắc chắn là vết máu. Chưa đợi tôi kiểm tra, chủ sở hữu có tin nhắn mới. 402 trong nhóm chủ sở hữu trực tiếp hết 501. Đôi tất bị mất màu của bạn đâu? Lúc sau 501 đã gửi một hình ảnh, một cục đen, một chiếc tất hỏng màu đỏ bị ném xuống đất theo ý muốn. Nhìn bức ảnh nhỏ còn tưởng là một mớ tóc dài. 402 tiếp tục 501, nhà bạn có hydrogen peroxide không? Nước peroxide khử trùng, loại thuốc gia đình. Tôi đang làm gì vậy? Nhưng lại nghe thấy trên lầu truyền đến một hồi âm thanh lật hộp lật tủ. 501 có 402, những lời tiếp theo làm tôi ngạc nhiên. Bạn đổ hydrogen peroxide lên tất thử xem. Nhớ quay video nhé. 501 thực sự ghi lại một đoạn video ngắn gửi đến nhóm chủ sở hữu. Video dài dưới 5 giây. Góc nhìn là chụp lại trực tiếp bên dưới. Chất lỏng trong suốt màu đỏ đổ lên tất thối. Đột nhiên xuất hiện bọt trắng dày đặc. Nửa phần thưởng, 402 trả lời nhẹ nhàng không sao đâu. Cảm ơn bạn 501 trả lời không sao là được rồi. Tôi đi ngủ đây. Gần như cùng lúc nhóm mua hàng đến tin tức. Chỉ cần bình luận văn bản đều có thể cảm nhận được máy móc của 402. Nước peroxide tạo bọt trong máu. Đúng vậy, trên mặt đất là máu. Không ngờ tên tội phạm lại bỏ trốn. Tin tức tôi bắt đầu đổ mồ hôi lạnh thì sao? Có muốn báo cảnh sát không? Điện thoại liên tục rung. Trong nhóm chủ sở hữu đột nhiên có thêm một đống tin tức. Người nói chuyện, hoạt hình avatar. Yên lặng hồi lâu 601. Vừa mới thấy 501 nói ống nước có vấn đề. Không phải tôi đang mang thai sao? Để bổ sung cơ thể, chồng tôi đặc biệt mua cho tôi mấy con gà đất. Có thể là khi chồng tôi cắt miếng gà, máu không cẩn thận thấm xuống, làm mọi người lo lắng. Thật xin lỗi. Để bồi thường, hoan nghênh mọi người đến nếm thử đậu hũ sốt gà, hay lòng. Bầu không khí trong nhóm bỗng nhiên trở nên thoải mái. 402 bảo vệ phẩm giá của nghề y. Tôi nói cách đây một thời gian trên lầu đánh trống như thế nào. Hóa ra là đang chặt gà, không trách. 202 liên tục khen ngợi cô bé là đức hạnh. 102 như thể thở dài một hơi, làm tôi sợ chết khiếp. Đến não bổ sung một câu chuyện ma. 601 gửi một túi biểu cảm khuôn mặt thè lưỡi và mỉm cười, không nói lời nào. 502 ngồi xổm ở phía sau gửi ảnh và kết hợp thành thực sự ngon. Một cái bát sứ đường cổ điển, bên trong đầy gà hầm khoai tây mềm, gà vàng cam còn bốc hơi. Thấy 502 xuất hiện, 402 kênh trong nhóm mua hàng. Tôi nói, tại sao bạn lại im lặng như vậy? Hóa ra là ăn gà đi 502, nếu không bạn cũng thử xem. 402 vội vàng từ chối, hơn nửa đêm đừng cho tôi béo lên. 101 ném một quả bom. 601 có gì đó không ổn với gia đình đó. Trái tim tôi tràn ngập. Một thời gian trước, không phải tôi và 402 đã đến bể nước trên tầng cao nhất sao? Đi ngang qua 601, lúc đó cửa phòng mở. Tôi liếc một cái, bếp vẫn còn mới. Thời gian ngắn như vậy có thể nấu cơm. Tôi cứ tưởng có chuyện gì chứ. Đó là nó. Tôi đã ném một ảnh chụp màn hình, đã bật chế độ chế giễu. Nếu ai đó không muốn đặt hàng, ở nhà không có bếp, chẳng phải là muốn chết đói sao? 101 gửi một cơn mưa biểu cảm. Là tôi cô đơn sao? Chuyện nhà bếp thực sự vượt quá kiến thức của tôi. Lo lắng lại như thể không phục. Dù sao, tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi đang muốn nói rằng anh ta bị hoang tưởng. Điện thoại đổ chuông rồi, người gọi điện thoại lại là bà chủ nhà. Bà ra rồi. Không dùng WeChat. Trước khi dùng tiền thuê nhà đều sẽ gọi điện thoại. Nhưng tiền thuê nhà của tôi. Tiểu Trần, xin lỗi vì đã làm phiền bạn muộn như vậy. Tôi muốn hỏi 501 trên lầu của bạn có ở nhà không? 501 ở nhà, sao vậy? Là như thế này, sáng 501 còn cố ý nói với tôi phải trả tiền thuê nhà trước 10 giờ. Tôi đã đợi đến gần 11 giờ rồi, gọi điện thoại cũng không trả lời, không nghe máy. Tôi hơi nghi ngờ, vừa rồi 501 vẫn đang trò chuyện với mọi người trong nhóm chủ sở hữu. Phải, tôi đã gọi cho cô ta vài cuộc, không thấy trả lời. Bà ra thở dài. Quên đi, chắc là có khó khăn gì đó. Cô ấy cũng rất đáng thương, trông xảy ra chuyện như vậy. Bà già đang cố cúp điện thoại. Ma quỷ xui xẻo hỏi. Sao vậy? Bà già có chút ngạc nhiên. Bạn không biết sao? Cô ấy đã nói với tôi khi mới chuyển đến. Chồng là tài xế xe khách.
Bị tai nạn xe hơi do lái xe mệt mỏi, vì thế tôi còn đặc biệt giảm tiền thuê nhà cho cô ta. Đầu tôi bối rối rồi, nếu nói chồng của 501, anh ấy chết trước khi chuyển đến đây. Vậy, tại sao lại nói là chồng nhét tất vào tủ? Và khi bà chủ nhà gọi cho cô ta, chắc là cô ta vẫn đang trả lời tin nhắn trong nhóm. Nếu cầm điện thoại, sao không nghe điện thoại? Trừ phi người trả lời tin nhắn không phải là chính cô ta. Tôi kinh ngạc. Tôi run rẩy cầm lấy điện thoại, muốn chia sẻ suy đoán này với nhóm mua hàng. Nhóm vừa bị nghiệp dư 101 của tôi gửi tin nhắn trước. Nhìn vào biểu đồ này, đây không phải là ảnh chụp màn hình video vừa gửi 501 sao? 402 hỏi những gì tôi muốn hỏi. Chúng tôi đã xem video này. Sao vậy? 101 nhấn mạnh, bạn phóng to xem. Tay cầm kim loại đắt tiền của chậu rửa mặt. Tôi nhanh chóng điều chỉnh hình ảnh, không ngờ tới chuyện tiếp theo. Không, tim tôi ngừng đập, trên tay cầm kim loại chiếm toàn màn hình điện thoại. Ấn tượng một bóng người, bởi vì hình ảnh được phóng to quá nhiều lần, bóng người trên tường có chút mơ hồ, nhưng không khó để thấy đó là một phụ nữ tóc dài. Nhắc đến 501 cách đây không lâu, màu tóc mới vừa khoe ở nhóm, da đầu tê, lòng bàn tay cũng điên cuồng đổ mồ hôi lạnh. 101 nhìn tôi nửa ngày không lên tiếng, tưởng tôi chưa phát hiện ra. Tôi nghi ngờ 501 có thể đã xảy ra chuyện. Tôi vừa gọi cảnh sát rồi, bây giờ vẫn còn trong phòng thí nghiệm. Hai người ở nhà phải chú ý an toàn. Tôi cố gắng đưa những từ này vào đầu mình. Chụp mặt, cố gắng tỉnh táo một chút, chú ý an toàn. Phải, chú ý an toàn. Không, quay về phòng ngủ, khóa cửa trái tay. Tôi rúc vào trong chăn, chuôi dao bị tôi nắm chặt, gần như nhúng vào lòng bàn tay. Tối nay cũng không biết chuyện gì xảy ra. Gió ở ngoài lớn, che tai lại. Nghe tiếng gió ngoài cửa sổ, tôi không thể ngừng run rẩy, nhịp tim đập trong chăn giống như bị mở loa. Làm sạch thêm. Chờ đã, hình như không phải nhịp tim. Âm thanh phát ra từ ban công. 2 lần 3 lần, có vẻ như có thứ gì đó nặng đang cố gõ cửa kính. Chậm nhưng rất kiên nhẫn, giống như đang trêu chọc thần kinh yếu ớt của người ta. Hôm nay trời mưa, kính không thể chịu được tiếng gõ như vậy. Ước tính sau vài lần gõ cửa kính sẽ trực tiếp vỡ vụn. Tôi nhẹ nhàng vén chăn lên, dính chặt vào tường và di chuyển đến cửa phòng ngủ, lật xuống. Lâu không ngờ vặn nửa ngày tay nắm cửa không mở được. Chắc là nhà cũ rồi, vừa rồi đóng cửa lại, lưỡi khóa bị kẹt rồi. Tiếng đập trên kính vẫn tiếp tục. Trong cơn hoảng loạn, tôi dường như nghe thấy âm thanh. Lối thoát đã bị khóa. Trong trường hợp này, kẻ giết người, tôi chỉ là một kẻ xấu trong mơ, không thể chờ cảnh sát đến. Dù sao cũng là chết lòng. Lại phát ra một tiếng tức giận, một thứ kéo ra dưới ánh trăng yếu ớt này. Nhãn cầu tôi muốn vỡ ra khỏi mắt. 4 mắt tương đối, vết sẹo dài và hẹp, qua xương mày từ thái dương bên trái, mở rộng đến. Đó là khuôn mặt trong tin tức, não tôi trống rỗng. Đầu gối tê liệt ngồi trên mặt đất, tên tội phạm bị truy nã. Gió hú bên ngoài. Sau đó lại đi xuống cửa sổ kính bị va chạm, nhảy ra ngoài lắc lư cùng với cơ thể. Rồi, sau khi cảnh sát chụp ảnh để lấy bằng chứng, gửi người đến vận chuyển tên tội phạm bị truy nã và thi thể của 501, lại khám phá hiện trường và nói với chúng tôi rằng chúng tôi sẽ dành thời gian để sắp xếp ghi chú vào ngày hôm sau. Phát hiện sơ bộ, làm cho kẻ bị truy nã đánh 501 khi định trốn thoát, tìm thấy cầu thang cứu hỏa trên ban công. Không ngờ chất lượng thang có vấn đề. Trước khi đưa thi thể hắn đi, có một vài cảnh sát ở bên cạnh, không dám tới gần quá, chỉ bắt được vài cái. Khác với trước đây, sau tất cả những ồn ào này, nhà mình không thể ở được nữa. Nhưng hôm qua vừa trả xong tiền thuê nhà, tiền lương vẫn chưa được trả. Đương nhiên là không có khách sạn đặt trước. Tôi đành phải cầu xin 402 cho tôi ở lại một đêm trước. Làm tổ trên ghế sofa của nhà 402. 402 như thể không có gì xảy ra, cười với tôi, thậm chí còn miêu tả nỗi kinh hoàng của 501. Bình thường rất kiêu ngạo, lúc chết còn không mặc quần lót. Thật sự là hết nói, không biết cô ta trông như thế nào. Điểm và bên dưới đều bị gạch vụn. Nói về sự trỗi dậy, thậm chí còn cho tôi xem những bức ảnh chụp trộm xác chết của cô ta. Toàn bộ trần truồng dựa vào tường đầu cúi thấp xuống, tóc lộn xộn, có một lỗ máu trên ngực. So với vết thương chí mạng ở ngực, vết dao ở phần dưới cơ thể lộn xộn ngược lại nhỏ hơn, đông một đao tây một đao, giống như có gì đó hận thù. Lần đầu tiên tôi thấy người chết, không nhịn được chạy vào nhà vệ sinh nôn mửa, cho đến khi dạ dày hoàn toàn sạch sẽ, đầu óc cũng dần dần rõ ràng. Tôi luôn cảm thấy có chỗ nào đó gần đây ngồi trên bồn cầu. Tôi bắt đầu xem qua lịch sử trò chuyện tối nay, khi giám định pháp y nói, thời gian tử vong của kẻ bị truy nã và 501 không khác nhau nhiều, tất cả đều khoảng nửa giờ, bây giờ là 23:10, nói cách khác, thời gian chết của họ là khoảng 22:10, khi 501 gửi ảnh là 21:50, lúc đó hắn còn sống, lúc trong nhóm nói muốn đi ngủ là 22:30. Lúc đó cô ta đã chết gần 20 phút rồi. Tôi đã nghĩ, kẻ bị truy nã là để chúng ta mất cảnh giác, thay thế 501 tin nhắn. Nhưng thời gian tên tội phạm bị truy nã bị treo cổ trên ban công nhà tôi, thời gian chết của 501 là tương tự nhau. Tôi đột nhiên hiểu ra cái gì không đúng. Vết thương có vấn đề, tôi thường thích đọc tiểu thuyết trinh thám. Một chút về pháp y. Tổn thương cơ thể có thể hình thành trước khi chết, nó cũng có thể được hình thành sau khi chết. Sự khác biệt là có hay không có phản ứng. Trước ngực trọng thương, có rút rõ rệt, xung quanh cũng có mấy cái, thân dưới lộn xộn cạnh vết dao.
không có hiện tượng có thắt. Điều này cho thấy 501 chỉ được biến thành như thế này sau khi chết. 501 để tiết kiệm tiền không thay khóa cửa kiểu cũ, miễn là cửa không khóa, muốn mở cũng không khó. Nhưng rốt cuộc là ai muốn làm như vậy? Bàn tay to, ngay cả người chết cũng không bỏ qua, thoát khỏi giao diện trò chuyện, một phần mềm mở góc, gây ra giám sát ổn định. Nhớ lại khu phố này cũ kỹ, lúc đầu vì lo lắng vấn đề an toàn, tôi đặc biệt lắp đặt chuông cửa điện tử. Đúng rồi, chuông cửa điện tử có thể tự động ghi lại cửa những người đã ở lại, bao gồm cả những người đi ngang qua. Tôi vội vàng mở phần mềm, nhanh chóng tra cứu lịch sử. Kết quả làm tôi bất ngờ cả tiếng đồng hồ. Từ 22 đến 23, chỉ có một người lên lầu. Đường dây được xóa trong camera giám sát là lúc 22, 20, khi đi về hướng trên lầu. Nhớ lại trong tòa nhà này ngoại trừ 402 và tôi, chưa từng nghe ai có vấn đề với 501. Tôi chợt nhận ra, ngay từ đầu cũng là 402, trước tiên đặt câu hỏi về 501. Nếu thật sự là 402, vậy anh ấy tự đạo diễn và diễn xuất, chỉ là muốn chúng tôi nghĩ 501 còn. Mọi người đều biết, thời gian chết càng lâu, thời gian chết càng không chính xác. Nếu không phải hắn tự cho mình là thông minh, khi quay video, vô tình để lộ lý do trên tay cầm kim loại, nếu không phải tên tội phạm bị truy nã gặp tai nạn khi trốn thoát, bị treo cổ, có lẽ phải đợi đến khi xác chết bốc mùi thì chúng tôi mới có thể phát hiện ra. Đến lúc đó không thể suy ra thời gian chết cụ thể. Tức giận về 501, tất cả đều có thể đến tay kẻ bị truy nã. Một chiều tốt. Đột nhiên nhớ tới tiếng gõ cửa làm tôi giật mình. Bạn không sao chứ? Qua cửa 402 lời chào quan tâm, kéo ra trong suy nghĩ trực tuyến. Âm thanh nhẹ nhàng và sống động trong ngày thường, lúc này nghe như một mệnh lệnh. Tay tôi run rẩy, điện thoại rơi xuống đất, vô tư trượt xuống khe cửa. Không có động cơ ngoài cửa. Tôi chợt nhớ ra, tôi chưa kịp thoát khỏi camera giám sát, không điện thoại, không có công cụ duy nhất để tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Trong nhà vệ sinh nhỏ, kiến thức, ngoài chai lọ, chỉ còn lại bàn chải nhà vệ sinh, thậm chí không thể tìm thấy vũ khí. Tôi không khỏi cười khổ, rõ ràng là tôi yêu cầu 402 ở lại một đêm, bây giờ xem ra đúng là tự dâng mạng. Tôi kiên quyết mở cửa, bước chân hư ảo trở về phòng khách. Cứng. Ngồi ở góc ghế sofa xa nhất từ 402, 402 ngay cả đầu cũng không ngẩng lên, ngồi yên lặng gọt táo. Thời gian trôi qua từng giây, trong phòng có một sự im lặng kỳ lạ. Tôi liếc nhìn chiếc điện thoại đặt trên bàn trà. May mà màn hình màu đen, bí mật rõ ràng đi vào, anh ta không nhìn thấy hình ảnh đó. 402 đứng dậy đưa cho tôi của táo đã gọt. Tôi đưa tay nhận, nhưng không có ý buông tay. Ngẩng đầu lên, vừa vặn với đôi mắt đen không đáy của hắn. Cái lạnh không có một tia chúc phúc. Tôi sợ bạn hỏi như vậy. Hắn có thể biết tôi đã tìm thấy mạng hắn. Tôi bình tĩnh, răng run lập cập không kiểm soát được, lúc này còn cầm dao trái cây. Tôi biết lúc này tôi nên nói gì đó, nhưng đầu óc tôi trống rỗng, như bị người ta bỏ đói, cổ họng không thốt ra được nửa chữ. 402 bỗng nhiên thở dài, bỏ dao xuống và ngồi xuống cạnh tôi. Tôi biết tôi không nói cho bạn biết nhiều chi tiết về 501 như vậy. Tôi đã ở bệnh viện lâu rồi, đã quen với sự sống và cái chết, quen các bạn là người thường. Bình thường rất khó nhìn thấy cảnh tượng như vậy, làm bạn sợ. Thật xin lỗi. 402 gãi đầu trả lại điện thoại cho tôi. Điện thoại được cảm ứng tự động mở khóa. Màn hình sáng lên vừa vặn được cố định. 402 khoảnh khắc cầm dao lên lầu, thân thể của 402 cứng ngắc. Tôi vội vàng tắt màn hình để giải thích. 402 chê tôi không phải như bạn nghĩ. Tôi lên lầu để kiểm tra. Có phải có người lại ném đồ vào bể nước không? Tòa nhà không có giám sát, tôi hơi sợ, nghĩ đến việc mang theo một con dao để tự vệ. Mặc dù tôi thực sự ghét 501, nhưng cái chết của cô ta không liên quan gì đến tôi. Giọng điệu của 402 rất chân thành, hơn nữa là để tự chứng minh cho tôi xem một đoạn video. Mặc dù hình ảnh rất tối, không thể nhìn thấy gì ngoài bể nước mờ. Nhưng thời gian kết thúc video và thời gian 402 về nhà trong giám sát, nói chung là mạch lạc. Cho nên chứng minh hắn thật sự là để nói dối. Hình như là nhớ ra cái gì đó. 402 dừng một chút hỏi, bạn có cảm thấy như đã lâu không thấy 502 không? 402 nhắc nhở như vậy tôi mới để ý. Mặc dù 502 hầu như ngày nào cũng hoạt động trong nhóm, nhưng tôi đã không gặp anh ấy trong hơn một tuần. Lần trước không phải anh ta nói muốn đi tỉnh sao? Tham gia cuộc thi thể hình. Chắc là 2 ngày nay vừa về rồi. Đó là vấn đề. Hôm nay tôi tò mò vào trang web chính thức để kiểm tra danh sách trận đấu, không có tên 502. 402 lại nói thêm rằng 502 và 501 giao nhau tốt, rác thải trước 501, hay là 502 giúp vứt đi. Không có lý do gì 501 xảy ra chuyện lớn như vậy. 502 thậm chí còn không hỏi một tiếng. Hơn nữa, cố đêm 502 không đến 1 hoặc 2 giờ sáng. Sẽ không ngủ đâu. Khi tôi đưa cảnh sát xuống lầu, nhân tiện nhìn một chút, mới 11 giờ hơn 502 nhà đã tắt đèn rồi. Tôi càng ngày càng bối rối, quá nhiều chuyện xảy ra trong một đêm, làm cho đầu óc tôi chóng mặt. Không thể không ngáp. Nếu không ngày mai nói lại đi. Dù sao ngày mai cũng phải làm báo cáo. Vậy thì bạn ngủ đi, tôi phải đi tắm trước. Nói xong 402 liền vào nhà vệ sinh. Tôi cũng không lịch sự với anh ta, ôm một cái chăn liền đi vào phòng ngủ. Chắc là tinh thần căng thẳng quá lâu, vừa dính giường thì tôi ngủ thiếp đi. Lại mở mắt đã là 2 giờ sáng rồi, định chờ người, ngủ tiếp đi. Đột nhiên nhận ra không đúng, nhanh chóng quay đầu, tìm thấy nơi đáng lẽ phải nằm ở 402. Trái tim tôi thắt chặt, bật đèn lên đi, ban công không có, nhà vệ sinh không có, phòng khách không có, người đâu?
Tôi lăn và bò trở lại phòng ngủ. Chân không thể ngừng mềm, lắc tay lấy ra cái gối. Tìm thấy tin nhắn chưa đọc trên WeChat vào điện thoại di động. Sữa tắm ở nhà hết rồi, tôi đi tìm 601 mượn một chút. Có lẽ là tối nay, quá sợ hãi bởi những chuyện liên tiếp, sẽ ngạc nhiên như vậy. Vừa họng một hơi thở sắp xuống. Giây tiếp theo lại nhắc đến cổ họng. Tin nhắn của 402 được gửi 2 giờ trước. Tôi nhanh chóng gọi giọng nói cho 402. Không có ai trả lời, tôi hơi hoảng sợ. Chỉ một đêm thôi, 2 người đã chết trong tòa nhà này. Xem xong 402 lại xảy ra chuyện gì? Điện thoại bị sốc, đó là 402. Tôi đang tắm ở nhà 601. Gửi một bộ đồ ngủ lên đây không? Thở dài một hơi, thân thể căng thẳng lập tức thư giãn. Không sao là được rồi. Nhưng để đến 601 phải đi qua 501. Nhớ lại bức ảnh kinh khủng đó, theo bản năng tôi sẽ từ chối. Nhưng suy nghĩ thứ hai, dù sao cũng là 402 nhận tôi sống ở nhà người ta. Ngay cả chuyện nhỏ này cũng không đồng ý. Thật sự là có chút nói không được. Tôi lấy một bộ đồ ngủ ra khỏi tủ, kiên trì lên lầu đi ngang qua cánh cửa đóng kín 501. Tôi cố tình ngẩng đầu lên, cố gắng đừng để ý đến mã màu vàng đó. Giây, mảnh này thực sự khiến tôi phát hiện ra điều gì đó kỳ lạ. Góc cửa 502 treo một mạng nhện. Thông thường chỉ có những nơi không có người ở trong thời gian dài, nhện mới kết lưới. 502 cách đây không lâu mới xuất hiện. Gà hầm khoai tây từ gia đình 60, chắc là đã mở cửa. Làm sao có thể có một mạng nhện hoàn chỉnh như vậy? Không kịp suy nghĩ, tôi đã đến cửa rồi. 601 vẫn đeo khẩu trang đứng bên cửa, lịch sự dẫn tôi vào. Lần đầu tiên vào 601, tôi nhìn xung quanh có chút tò mò. Trên tường trắng dán đầy chữ hỉ. Nhưng dù là phòng khách, không thấy một bức ảnh vợ chồng nào. Tôi không thể không hỏi, chồng bạn. 601 cười, anh ấy đang ngủ. Tôi nhìn vào phòng ngủ, cửa đã đóng. Hàng xóm đến mượn nhà vệ sinh. Vẫn là một cô gái, tự nhiên là tránh một chút thì tốt hơn. Phòng khách lớn chỉ có hai chúng tôi ngồi. 601 và tôi thường không có nhiều điểm chung. Lúc đó cũng không biết nên nói chuyện gì nữa. 601 là người đầu tiên phá vỡ sự im lặng. Nếu bạn biết có một người đàn ông quyến rũ chồng bạn, còn muốn lừa tiền của bạn nữa, bạn sẽ làm gì? Tôi trông có vẻ xấu xa. Chồng của 601 ngoại tình rồi. 601 đột nhiên đổi giọng, nhất định phải đào tim người đó ra. Thi thể vỡ vụn. Tôi yếu đuối bổ sung chuyện này đi, một cái vỗ tay không phát ra âm thanh, chắc chắn đàn ông cũng có vấn đề. 601 nhìn tôi như thể không thể tin được, một vòng dừng lại, bạn nói gì? Trái tim tôi thắt chặt, tôi muốn nhanh chóng kết thúc cuộc trò chuyện bất thường này. Kiểm tra điện thoại di động trên 402 đổ chuông, hiển thị là cục quản lý nước. Bây giờ là hơn 2 giờ sáng rồi, tại sao cục cấp nước lại gọi vào giờ này? Điều kỳ lạ là điện thoại di động của 402 không mang vào nhà vệ sinh, làm thế nào gửi tin nhắn cho tôi? Đừng quan tâm nữa, trả lời trước rồi nói sau. Trong cơn hoảng loạn, tôi vô tình nhấn vào loa ngoài. Tiểu Lưu phải không? Bên này tôi là cục cấp nước là như vậy. Tuần trước, cử người đến kiểm tra nước trong khu phố của bạn. Có mấy con cá da trơn, được một nhân viên đưa về nhà, không ngờ hôm nay tìm thấy một mô người chết trong đuôi cá. Gần bể nước cúp điện thoại xong, toàn thân tôi không ngừng run, chỉ muốn đi thôi. Nghĩ đến 402 vẫn đang tắm, tôi không quan tâm chồng của 601 có thể đã ngủ rồi. Mở miệng thì nói bạn còn bao lâu nữa mới tắm xong. Trong nhà vệ sinh không có phản hồi, tôi chợt nhận ra, từ khi vào cửa đến bây giờ hơn 10 phút tôi không nghe thấy tiếng nước. Cô ấy đang tắm đây, 601 bình tĩnh giải thích. Dường như điện thoại vừa rồi không ảnh hưởng gì đến cô ta. Không phải tắm mà là tắm. Tòa nhà hình ống. Hầu như mỗi hộ gia đình đều có cùng một mô hình. Nhà vệ sinh nhỏ như một ngăn phòng tắm. Tất cả đều vất vả, còn chỗ để súng bồn tắm không? Ngay khi tôi 601 tức giận không phải là mở rộng trái phép, trong phòng vang lên âm thanh 402. Chị ơi, giúp tôi lấy đồ ngủ nhé. Tôi đang đi về phía nhà vệ sinh thì dừng lại. 402 mặc dù nhỏ hơn tôi vài tuổi, nhưng chưa bao giờ gọi tôi là chị gái. Qua cuối tháng 23 giây 402 lại mở miệng chị ơi, giúp tôi lấy đồ ngủ. Trong lòng tôi có chút lông. Dự kiến đợi thêm 23 giây nữa chắc chắn rồi. Giọng nói của 402 vang lên lần thứ 3. Giúp tôi lấy đồ ngủ. Từ nội dung đến giọng điệu đến khoảng thời gian tạm dừng không có gì khác biệt. Giống như một câu được ghi âm trước, phát trong vòng lặp. Và âm thanh này không phải từ nhà vệ sinh. Chạy vào bếp, kéo cửa kính mở ra. Mùi máu tanh nồng nặc xông vào mặt. Góc có một cái thùng nhựa lớn. Trong thùng có một nửa cánh tay nhợt nhạt. Mấy con cá tra bơi quanh cánh tay. Bồn rửa đầy đá vụn. Một cái loa nhỏ được đặt trên đỉnh đầu của chiếc 402, cứ 2 hoặc 3 giây lại nhấp nháy một lần. Chị ơi, giúp tôi lấy đồ ngủ nhé.